Hello chị Hân. Trời ơi trời, Nam Mô A Di Đà Phật. Rồi nói nghe là bây giờ muốn cho hai hình rồi sao vậy? Đường ghét. Chị mò không biết đường luôn. Bây giờ là chị phải bấm vô cái chỗ kia kìa, cái chỗ mà hồi nãy chị bấm á. Xong rồi nó có Bây giờ cho nó hai hình thôi là ở đâu? hai hình là bây giờ chị phải vô cái chỗ mà cái mục mà chị mời em lên á là nó sẽ có. Từ từ. Cười. Hưng ơi, từ Hưng ơi. Để coi đầu năm chị Hân có mời thiện nhân nhưng mà chị Hân quên rồi. Rồi bây giờ là chị có chưa? Hồi nãy giờ chị bán được hàng không? Nói chung ra có nhưng mà chị mời lơ cưng lên để nói chuyện chút. Từ coi. Từ chậm chút nha. Có 2 tiếng nữa. Là chỉ có hai hình thôi đúng không? Bây giờ em bấm không được, cái đó thì chị phải bấm được. Trời ơi.